Ông đi đâu thế? Sao? Tao về Ả Rập lấy 4 vợ cơ. Ở Việt Nam chỉ lấy 1 vợ. Bên Ả Rập sướng lắm. Điên à? Về bên Ả Rập lấy vợ tốn tiền làm gì? Ở lại Việt Nam lấy 1 vợ ấy. Thế à? Xong có thể cặp bồ thoải mái lắm. Nhưng ở Việt Nam cặp bồ đâu có phải hợp pháp đâu. Lấy 4 vợ ở bên Ả Rập vẫn hợp pháp thoải mái chứ. Hay là ở lại Việt Nam nhỉ? Chuyện lấy 4 vợ ở bên Ả Rập có thật không? Vâng, có thật. Trong video này thì Salim sẽ cố gắng giải thích cho các bạn tất cả những cái thông tin và đáp ứng cho các bạn mỗi sự thắc mắc về việc đàn ông Hồi giáo lấy 4 vợ. Tại sao luật pháp của đạo Hồi cho phép cho đàn ông lấy được 4 vợ? Và để lấy 4 vợ có điều kiện gì không? Và tại sao phụ nữ lại không thể lấy được 4 chồng? Tại sao vậy? Các bạn phải biết đạo Hồi là một tôn giáo rất lớn, có gần 2 tỷ người theo trên thế giới này và là tôn giáo có độ tăng trưởng nhanh nhất trong tất cả các loại tôn giáo khác. Thường thì tập trung ở các nước Ả Rập ở Trung Đông và ở những nước khác như Indonesia, Malaysia, Brunei, Pakistan, Ấn Độ, thậm chí ở Việt Nam có dân tộc Chăm cũng theo đạo Hồi. Assalamu alaikum, xin chào các bạn, tôi tên là Ashikin, tôi là dân tộc Chăm theo đạo Hồi giáo ở Việt Nam ạ. Và gia đình của tôi tất cả mọi người cũng là đạo Hồi giáo ở Việt Nam luôn ạ. Và đa số người dân tộc Chăm của tôi đấy tập trung rất là nhiều nhất là ở tỉnh An Giang. Và hiện tại thì tôi đang ở miền Tây ở tỉnh An Giang luôn ạ. Xin chào các bạn. Cũng giống như tất cả các tôn giáo khác thì đạo Hồi đến với con người để làm một cái chất tượng cho xã hội, đưa ra những lời khuyên, lời nhắc nhở và những luật pháp chặt chẽ. Chỉ đơn giản để làm gì? Để tăng ý thức của con người. Vì như các bạn biết thì từ con người ấy, trong tiếng Việt con người là chia 2 phần. Nếu chúng ta sống theo bản năng ấy, thì chúng ta khác gì động vật, đúng không? Còn tại sao là chặt chẽ và nghiêm khắc đến mức vậy? Thì chắc chắn sau này Salim sẽ làm cho các bạn một video nói cụ thể về từng luật pháp một của đạo Hồi. Bởi vì Salim thấy có rất nhiều bạn tò mò và muốn hiểu biết vì những cái thứ mà mình đọc trên mạng hay là những cái thứ mà mình xem trên thời sự thì chưa chắc là đã đúng. Cho nên Salim là một người đã học tiếng Việt và đã ở Việt Nam cũng khá lâu và có thể hiểu được suy nghĩ và văn hóa của người Việt Nam. Và Salim sẽ cố gắng hết sức để chia sẻ cho các bạn những cái thông tin mà các bạn thắc mắc về thế giới Ả Rập và đạo Hồi chẳng hạn. Còn về chuyện cưới 4 vợ thì mới là chủ đề của chúng ta ngày hôm nay. Thật sự thì Salim không nắm rõ được các nước Hồi giáo khác bây giờ như thế nào. Nhưng riêng Palestine và các nước Ả Rập thì đúng, luật pháp và tôn giáo cho phép lấy 4 vợ. Thật sự bây giờ rất ít có đàn ông lấy 4 vợ. Thậm chí ở quê Salim không nhớ là có một người lấy 4 vợ đâu. Salim chỉ biết duy nhất một người có 2 vợ. Vì vợ đầu tiên hoặc là vợ cả không đẻ con được thì ông ấy mới lấy vợ thứ hai. Và luật Hồi giáo cũng đã nói rất cụ thể về điều kiện để lấy 4 vợ là gì. Điều kiện thứ nhất đó chính là sức khỏe. Vâng, đàn ông phải là một người thật sự khỏe mạnh thì mới có thể lấy được. Chứ là một người yếu, chưa đủ sức để chiều một người phụ nữ làm sao mà có thể dám được để lấy vợ thứ hai chứ. Vớ vẩn. Còn điều kiện thứ hai đó chính là vật chất, tiền. Vâng, các bạn phải biết là lấy vợ ở bên Ả Rập cực kỳ rất tốn kém. Thật sự rất tốn kém. Và lấy một vợ đã đọc tốn kém như vậy thì lấy vợ thứ hai thì là ôi giời ơi, thì cần phải có rất nhiều tiền để mua một cái ngôi nhà cho vợ này, mua một ngôi nhà cho vợ này, mua đồ trang sức này, mua một chân hạn xe hơi hay là mua đồ trang trí. Nói chung là cần phải có thật sự rất nhiều tiền mới có thể làm công bằng được giữa các vợ của mình. Còn một điều mà chắc chắn rất ít người biết là đạo Hồi chính là tôn giáo duy nhất trong tất cả các tôn giáo đã khẳng định việc chỉ lấy một vợ. Vâng, chỉ lấy được một vợ. Vâng, bởi vì điều kiện thứ ba đó là phải làm công bằng giữa những người vợ của mình. Nếu như mà không thể làm được công bằng được giữa vợ thứ nhất, vợ thứ hai và thứ ba và vợ thứ tư thì chỉ được phép lấy một vợ thôi. Vậy thì có đàn ông nào mà có thể làm được công bằng giữa vợ thứ nhất, vợ thứ hai không? Nếu như mà bằng vật chất thì chưa chắc bằng tình cảm. Chắc chắn. Còn vì lý do tại sao đạo Hồi cho phép cho đàn ông lấy nhiều vợ
Các bạn có tin là có nhiều lợi thế cho phụ nữ nhiều hơn cả đàn ông không? Sự thật là như vậy. Vì như các bạn biết, ngày xưa khi mà đàn ông tham gia chiến tranh và chết thì rất nhiều, vô cùng nhiều. Và phụ nữ mà bị ế chồng hoặc là bị mất chồng thì cũng khá nhiều. Mà thường những phụ nữ mà đồng ý làm vợ hai hay là vợ ba hay là vợ thứ tư, thường những phụ nữ mà ế chồng hoặc là bị mất chồng hoặc là mồ côi hoặc có thể là một người không được đẹp về mặt ngoại hình chẳng hạn ấy, thì họ mới có thể đồng ý, hoặc là nói đúng hơn là mới có thể chấp nhận làm vợ hai. Đấy, cho một người con gái trẻ 18 tuổi, đẹp, xinh các thứ, không có một người phụ nữ nào đồng ý làm vợ hai đâu nhá. Vì phụ nữ vẫn có quyền để đồng ý hay là từ chối, không có chuyện ép đâu, chắc chắn 100%. Và lý do thứ hai đó chính là để giảm bớt tình trạng đàn ông ngoại tình. Vì như các bạn biết, tuổi xuân của người phụ nữ có hạn, và khi đến kinh nguyệt hàng tháng và khi mang bầu 9 tháng thì sức khỏe rất yếu, và có khi phụ nữ không thể đáp ứng hết được nhu cầu của người đàn ông. Trong khi tuổi xuân của người đàn ông thì dài hơn rất nhiều, và không có kinh nguyệt cũng không bao giờ mang bầu được. Còn vì lý do tại sao một người phụ nữ không thể lấy được 4 chồng? Vì sao? Ok, nếu là một người đàn ông lấy 4 vợ thì quan hệ với vợ này, quan hệ với vợ này, quan hệ với vợ này, quan hệ với vợ này và đã có con. Vợ này cũng có con, vợ này cũng có con, vợ này cũng có con. Thì con đã có mẹ và có bố, có mẹ, có bố, có mẹ và có bố, có mẹ, có bố. Còn nếu như mà một người phụ nữ mà lấy 4 chồng, một phụ nữ quan hệ với 4 chồng và đẻ một đứa con, ok, đẻ một đứa con, bố nó là ai? Bố nó là ai? Hả? Thì đơn giản là vậy. Còn nếu các bạn hỏi Salim có muốn lấy vợ hai hay không, Salim vẫn chưa lấy vợ. Áo anh sức chỉ đường tà, vợ anh chưa có, mẹ già chưa khâu. Áo anh sức chỉ đã lâu, mai mượn cô ấy khâu cho cùng. Hôm qua thắt nước đầu đình, để quên chiếc áo trên cành hoa sen. Em có nhặt được thì cho anh xin, hay là em giữ làm tin trong nhà. Bây giờ mặn mới hỏi đào, vườn hồng đã có ai vào hay chưa? Mặn hỏi thì đào xin thưa, vườn hồng đã có lối nhưng... Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Salim. Nếu các bạn có ý kiến gì hay là tò mò về bất cứ phong tục tập quán nào của người Ả Rập hay là người đạo Hồi thì đừng bao giờ ngại hỏi Salim. Hãy để lại một cái bình luận và đừng quên like video và subscribe. Xin chào và hẹn gặp lại.